Trường hợp của anh Minh là mổ tim là 8 tháng, bây giờ chẩn bệnh là đây là lời khai bệnh nhân, còn đây là vọng trần là mình nhìn thấy. Thành ra cái thứ nhất là vấn, tức là người ta trả lời. Vọng là mình thấy. Mình thấy như vậy. Còn cái này là thiết là lấy tay đụng chạm, là khám, là cái người lạnh, chân lạnh, đầu nóng, âm ỉ. Như vậy là vấn thì anh ấy trả lời là mổ tim 8 tháng. Vọng là thấy mặt hơi phủ, chân thì sưng, trắng xanh, thở thì thiếu khí, mệt, suy nhược. Thiết là người lạnh, chân lạnh, đầu nóng âm ỉ. Bây giờ thiết nữa bằng máy móc thì áp huyết, có áp huyết, tay trái đo 3 lần thì là 138 trên, bây giờ là đo 148 8266. Một trăm 158 6666. Tức là đo trước khi tập thì 2 con số của trước khi tập là 100 138 58. Cái máy này lại là nó có cái memory đó. 138 66 138 68 143 67.
Bây giờ anh tập được 37 độ. Đó. Nếu anh cứ giữ được cái độ này mãi thì tim anh không bao giờ mệt. Đó, anh không bao giờ mệt. Mà mặt mày á là tỉnh táo. Vậy bây giờ nè, áp huyết đo là tay trái là 158, 658, đo lần thứ hai 143, 14, 67. Nó khác nhau chỗ này. Lúc thì mạch á, là 58, lúc thì mạch 08. Tức là mạch này là bất bình thường. Mạch này bị blockade, tức là mạch không có thông. Mạch đi chậm, không thông. Đối với người mà lực sĩ đó thì tốt. Nhưng mà mình bình thường mình bệnh á thì mạch đi quá chậm thì mình mới mệt. Bây giờ sau khi tập rồi á thì mạch là 66. Mà mạch bình thường của một người á, khỏe mạnh bình thường không tập khí công gì cả là từ 70 đến 80. Còn khi tập khí công là dưới 70. Những lực sĩ có 65. Lực sĩ 65. Thế bây giờ còn người này thì như là vì có mổ tim nên bây giờ mạch nó thông, nên cái mạch nó bây giờ đều là 67, 68 không, 67, 68 không. Là như vậy là đông như là vòng văn vấn thiết. Thật ra có một cô ở Montreal đó, đi đường cô gặp tôi bảo chết, bệnh tim cô nặng quá rồi, cô biết không? Hỏi thầy thấy làm sao? Van tim thở, tim bị sưng, mà tim sắp trở thòng. Thầy nói em sốt mồ hôi luôn. Em mới đi khám bác sĩ nói tim có vấn đề, tim to. Hỏi em đi tapirulan được không? Bác sĩ nói đi tapirulan mà. Vì cô đi cái tapirulan nó tim cô sắp thòng. Nó thòng xuống một cái là xỉu. Cô đã xỉu bao giờ chưa? Nó dạ xỉu rồi. Xỉu rồi mới đi bác sĩ cấp cứu đó. Rồi nó mới khám nó bệnh tim đó. Mà thầy sao? Thì thầy nhìn mà thầy biết à? Thì nhìn thấy chứ sao? Nhìn là thấy liền thôi. Cái đó là nhìn thấy trong một số bệnh nhân ngồi đây chẳng vậy. Mặc dù những người này đến lấy số trước là số 1, cái người chót vừa mới vô là số 40. Mà mình nhiên mà mặc cái kêu 40 vô trước. Nhiều người khác ghen tị là tại sao tôi đến lâu rồi không gọi vào. Tôi mà không kêu có người đó xỉu lên tại chỗ. Đó, khi làm thầy đó phải vọng văn tấm thiết, nhìn một cái biết liền. Chứ không phải đòi là theo số thứ tự mà cứu người, không phải theo. Mà nhìn một cái mình cấp cứu là phải vô liền, nếu không nó xỉu liền. Vì thế tôi nói cô phải đi nhà thương gấp, còn không phải đến học khí công gấp. Tại vì nếu không á, tim bây giờ là thòng rồi, mà nó lại nặng nữa, mà nó thòng xuống một cái, nó kéo cái dây ống nó giãn ra một cái là tắc thở. Ôi trời, thầy nói gì xúc nổi da gà, xúc mồ hôi ra, đúng quá. Mà tôi cũng chưa biết cách nữa. Nó rồi đi mổ. Thì ông này cũng vậy, hồi trước không chịu cứ đòi đi mổ cũng vậy. Bởi vì những dấu hiệu vẫn còn nguyên. Thành ra tôi nói phải đi tập khí công là gì? Là chính tập cái này. Sau khi tập cái này rồi á, mình biết nó khá hay không á, là mình cứ đo nhiều lần á, mà nó ổn định, nó không có nhảy từ 58 đến 67, 70, không có nhảy tầm 7, tầm 8 nữa. Thì mình cứ đo hoài. Thế này. Nó sẽ không nhảy với bình thường nữa. Và để chứng minh quý vị sau khi tập cái này thì mới đó mới là 138. Mà tại sao bây giờ áp huyết lại lên cao? Đó, để chứng minh cho quý vị biết. Khi càng tập cái này, áp huyết càng cao. Vậy thì khi mình học mình lợi dụng. Nếu ai áp huyết thấp thì bắt thở ra định thần, nó sẽ cao lên. Bây giờ là 150 trên 64 trên 65. Như vậy mạch từ 65, 66, 67 là mạch ổn định bình thường. Nhưng mà tại sao tập thở nhiệt độ bây giờ là lên tới 37 độ là tốt rồi đó. Nhưng mà tại sao áp huyết lên? Chứng tỏ khi tập thở đa niềm thần thì ai áp huyết thấp nó sẽ lên cao. Nó thấy thôi.
Vậy thì chữa những người mặt xanh lè đó, tập thở thì máu nó đỏ lên và áp huyết áp cao. Sau huyết cao rồi đó, bây giờ vẫn giữ được cái tình trạng là sao mặt đỏ hồng hào, người khỏe mạnh, tay vẫn để ở đan điền thần, nhưng mà làm sao cho hạ áp huyết, đó cái khó đó. Vẫn tập đan điền thần mà cho hạ áp huyết, mà nhiệt độ ở trên trán này á nó bớt nóng đi nhưng mặt vẫn hỏng. Đó bây giờ là 150/64/65 thì cũng để tay như thế này, nhưng mà lấy khi nắm vào đây này cho chạy xuống mệnh môn. Mệnh môn á là cái đây này, ở đây này. Đó. Thì bây giờ bệnh nhân á phải dùng sức nắm này, cái khi thở ra là tưởng tượng cái hơi nóng ở tay chạy thẳng xuống đằng sau lưng. Thì khi mà muốn như vậy đó thì mình á phải kích thích ngược cho người ta, cho người ta biết ý ở đâu. Thì tí xíu quý vị sẽ thấy rằng cái con số tay này mà muốn cho nóng sau lưng á, thì cái người mà chữa bệnh phải đưa tay dương. Thì nam tay dương tay trái, nữ tay dương á là tay phải. Để cái này ngay vào cái mạch môn, để cái này đó. Nó lại là đưa cái nóng vào mạch môn thì chữa được cái chân sưng chân phù, mà chữa được thận dương, tức là thận nó nóng, nó làm việc trở lại. Bây giờ quý vị coi này, thấy anh xẹp bụng không? Xẹp bụng không? Đó. Bây giờ chỉ đi cái thì xẹp thôi. Xẹp, thấy có xẹp không? Nhìn kỹ coi. Có sát bụng xẹp không? Này, thở ra là xẹp này. Xẹp, xẹp. Thì đây là cái bụng để hít thở thôi. Còn ý đó, khi xẹp xuống tưởng tượng là khí đó chạy làm hâm nắm các bàn tay rồi trên lưng. Xẹp 1. Mình phải dẫn hướng cho bệnh nhân. Xẹp 2. Xẹp 3. Thì trong khi mình vẫn hướng cho bệnh nhân đếm xẹp 4, xẹp 5, thiền đó, xẹp 10, xong rồi là 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, xẹp 20, xẹp 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, xẹp 30. Cứ đếm hoài. Bao giờ tự nhiên mình thấy giống một đoàn rết nó bò vào tay mình thế này, nó chạy lên chạy xuống ở dưới tay của mình á, là khí nó chạy. Khí chạy lên đầu, khí chạy xuống chân, khí chạy lên đầu, khí chạy xuống chân. Và lúc đó áp huyết tự nhiên xuống tới mức 120, mà mặt thì vẫn đỏ như thường. Này bây giờ này, xẹp 1, xẹp 2, xẹp 3, không hít vào, thả lỏng. Xẹp 4, không hít vào, thả lỏng. Cứ thả lỏng, chỉ chờ cái thời xẹp thôi. Thả lỏng, xẹp. Đó. Thì giống như sóng nó đánh lên tay mình lên, nó để cũng sóng đánh nó bò đánh lên, nó gạt xuống thì khí nó chạy qua tay mình, nó lên thế này, xong rồi nó xuống chân, cái lên thế này, rồi nó xuống chân. Tức là khi tập thở mạch môn á là nó lên đầu, nó xuống chân, lên đầu, xuống chân. Đó, bây giờ áp huyết thay vì 150 nó xuống 147/65 và nhịp 64. Mình chỉnh cho bệnh nhân tới khi nào xuống 120. Thành ra mình cứ nằm không, mình đứng không á là không có chỉnh, mà mình phải nói, hướng dẫn. Xẹp 1, xẹp 2, xẹp 3. Mà khi nào các bạn nghe tiếng tôi đếm nó càng thưa ra thì là đúng, càng nhanh á thì tim đập nhanh. Thành bệnh nhân phải theo cái dòng của mình. Xẹp 4, xẹp 5, ở từ từ nhẹ nhẹ. Xẹp 6. Cái càng nhanh á thì không được. Xẹp 7.
Thì tôi kéo dài cái xẹp ra để cho bệnh nhân thả lỏng người, khi xẹp cũng thả lỏng người, thả lỏng vai, thả lỏng bụng đó, thả đó. Chứ nếu mình đếm nhanh bắt đầu cái vai nâng lên là không hay. Này, thả lỏng vai, lỏng bụng, lỏng vai, lỏng bụng, lỏng tay. Thả lỏng hết. 1. Thả lỏng vai. 2. Thả lỏng ngực. 3. Nghĩ đến tay thôi, nóng. Nếu mà bệnh nhân không điều chỉnh hơi thở đó, thì không cần phải thở gì cả. Cứ nằm bình thường thở con nít, chỉ cần nghĩ cái tay tôi có nóng hay không. Tức là mình bắt ý bệnh nhân, phải dụ bệnh nhân nghe coi tay tôi nóng không này, ngay cho kỹ này, thả lỏng, không có thở gì cả, cứ thở tự nhiên như con nít. Chỉ cần nghe tôi nóng chưa, tay nóng chưa. Đó. Khi là bệnh nhân nó có nóng rồi, nóng rồi, nóng rồi, nóng rồi, tức là bệnh nhân đã chú ý. Nóng chưa? Đây gọi là dụ bệnh nhân. Tức là lâu lâu gọi có hồn nó về nhưng chút xíu đi ra chậm mất rồi. Nóng chưa? Thay khí công là ý là chính. Ý ở đâu, khí ở đó. Nóng chưa? Đó, bây giờ khí mới xuống. Khi mà tập trung rồi thì khí chỉ có xuống thôi, nó xuống ào thì bắt đầu cái chân, khi nào nó nhúc nhích được nó phải thành công. Chân phải nhúc nhích. Nóng chưa? Xả, buông tay, buông vai, buông. Vẫn giữ 37 độ, tốt rồi đó. 37 độ. Buông hết. Và một điều nữa, khi nào để ý cái máy mà đưa bơm lên 2 lần hoặc 3 lần, tức là trong cái ống mạch vành, tức là trung quanh của quả tim nó bị tắc. Vì thế tự nhiên nó tắc, không đợi được nữa, gọi là hát tắc. Đó là bị vỡ tim đó. Vì vậy cái mổ xong cũng đâu có ăn thôi. Nhiều người mổ ở trong ấy, nhiều người mổ xong rồi bây giờ cái lưng rất là lạnh, không biết tập thở, cái lưng rất là lạnh, chân rất là lạnh. Vì thế những người mổ ở Canada này, mùa đông phải trốn về Việt Nam, mùa hè mùa đông chịu không nổi, cái lưng nó lạnh chân sưng, mà về Việt Nam nó mới ấm. Đó chứng tỏ là khí hậu ở đây. Thế giờ mình ở đây mình phải tập cho khí nó mùa đông trở thành mùa hè giống Việt Nam mới được, nhưng mình mới tập. Thành ra đa số những người trốn đi sang Mỹ hoặc trốn về Việt Nam, trong mùa đông không ở đây, lúc có mặt phù, chân sưng, người lạnh, mình uống thuốc gì cũng khỏi, chỉ có khí thôi, chỉ có khí mới được thôi. Và một điều nữa, một cái phát hiện mới nữa, đúng ra ai mà nghĩ tới bệnh môn thì đưa cái nhiệt độ vào bệnh môn cũng phải 37 độ, mà không có cách gì làm cho bệnh môn được 37 độ thì không bao giờ áp huyết xuống. Thay vì đúng mà bệnh môn mà thở đúng nó xuống 130 hay là 120, mà này thở hoài nó vẫn ở cao, ở cái tăng số nó cao, cái áp huyết nó vẫn cao, để cái nhiệt độ vào cái bệnh môn không có lên độ. Và máy nhồi 2-3 lần đó, như vậy là cái thận nó đã hư rồi. Thận hư, mà thận hư có nhiều lý do mà người ta không biết, mà mình biết. Khi nào máy bơm 2-3 lần mà áp huyết không xuống mà nó cứ lên, còn lên cao hơn là áp huyết của tim nữa, tại vì mình đang thở thận chứ không phải thở tim, thì điều đó chứng tỏ rằng trong thận có sạn. Cái phát hiện nó mới đấy. Và cuối cùng người đi khám sạn thận.
Tức là thận nó bị cục sạn trong đó, nó đâu có co được, nó đâu có thở được, nó đâu có chuyển hóa được, thì cuối cùng là sạn thận. Mà sạn thận á, đông y nói tại sao sạn thận? Đây là những học rất là quý giá, bao nhiêu năm gom lại. Khi sạn thận mà có là do thận và bàng quang nó bị hàn, nó lạnh thì nó thành sạn thận. Đây này, anh em càng tập thở áp huyết lại càng lên, tức là nó không qua thông được cái thận, không thông được cái thận, thì kiểu như thận nó cứng rồi. Vì thế mà anh cúi ngửa không được. Cái bài này muốn cứu là anh phải kéo chân 200 cái, thì chứng tỏ anh nghỉ học, không học cái bài này nên thận anh không bền. Thành đến đây á, thay vì trên nguyên tắc lý thuyết là cứ thở một môn là phải xuống 120, bây giờ trường hợp đặc biệt là không xuống được, chứng tỏ anh này không có tập cái bài tập thở thận, không có tập cái bài mà mình mới phát minh ra là bài kéo gối, nên thận nó cứ càng cao, 160 mấy, 170 mấy, thấy không? Thì cái đó là mình phải tập thôi, tức là phải nằm đây kéo chân 200 cái thôi. Nhưng mà đặc biệt không phải ai cũng 200 cái, tức là trên nguyên tắc đúng 200 cái. Đấy, anh bị nhồi 2 lần đấy, nhồi 2 lần máy bơm tới 210 nó mới chịu xuống, thì đương nhiên lát áp huyết phải là 170. Mà trong kia áp huyết kia thấp này, áp huyết lên 100, 160 đấy. Đấy, chứng tỏ anh có vấn đề về thận, ngoài vấn đề tim mổ, vấn đề về thận. Anh có đâu phải giải quyết được từ gốc bệnh đâu. Đây giải quyết cái ngọn là chữa tim thôi. Và bây giờ hóa ra những người mổ tim sau này đều bị thận bị lạnh hết, lưng bị lạnh hết, và lưng cứng luôn, cứng. Thế thì bây giờ trong cái 200 cái kéo đó phải đủ 200 cái, nhưng mà phải coi chừng. Khi chúng ta kéo chân này chân kia này lên kia, kéo tới 50 lần, bắt đầu thấy môi tím tái lại phải ngưng, bởi vì môi tím là thận hư, phải ngưng lại. Cái thận xảo suy đã, thận nó không thở được, bắt đầu môi tím lại, nó mệt, có thể đứt bóng luôn. Thấy 50 cái trong nghỉ thiền 2-3 phút, mặt đỏ trở lại rồi lại kéo tiếp lên cái 100, xong rồi nghỉ, rồi mới kéo tiếp lên 150, chứ không phải kéo luôn một lèo á là đứt hơi luôn á. Rồi cuối cùng á, người ta khỏe rồi 2-3 ngày sau quen rồi, người ta mới kéo được luôn lúc 200 cái. Để thấy cái thận anh này là rất là quan trọng. Đấy, cứu tim trước này, cứu xong rồi, cứu xong tim rồi mới lấy cái nóng đi vào thận, mà nó không thể vào được. Đầu tiên á là phải đốt lò, đấy, để hâm nóng này lên, để cho người nó có cái nhiệt lượng, có năng lượng. Bây giờ mình tức là để cho mình cho nó chuyển xuống thận, tức là làm sao cái nhà mình á nó đang lạnh thì phải đốt lò lửa lên đã, có lò lửa nóng đã, thì sau đó thì bắt đầu mình mới mở các cửa buồng ra để cho hơi nóng xông vào các buồng, thì các buồng sẽ không lạnh. Sau khi nóng quá là bây giờ mở cửa ra cho gió vào, cho nên nhà nó không có bị lạnh nữa. Rồi lúc đó mình mở cửa mình không thấy lạnh nữa, đằng này chưa đốt lò mở trong nhà lạnh rồi mở cửa lạnh nữa sao? Thì trên nguyên tắc của mình là thế thôi. Đấy, phải đốt lò, mặt lúc nào giữ được cái thần sắc cho nó tốt, để ra thì lúc nào ấm, nhưng mà tới đây chưa ấm. Mà bây giờ áp huyết của anh lúc nào 160 trên 70 trên 66, cái nhịp mạch rất là tốt, 66, 67, 65 là tốt rồi. Nhưng mà đấy, áp huyết của thận, mặc dù nó ở tay nhưng mà ý đang để ở thận, nó khác cho đó. Mà tay ở tay là ở tay chứ, ở tay là tay đâu khác nữa, nhưng mà ý thì theo ý. Vì thế mà khi ở tay mà đến bác sĩ sợ quá, lo sợ ý đi đâu, ý sợ gì, áp huyết lên cao, ý mình tỉnh ra thì áp huyết xuống thấp. Thì bây giờ ý để ở thận, thì thận nó tắc nó không vô được, thì nó trả với người ta tim thôi, thì 160. Cái nhiều khi nói chuyện này bác sĩ tin tức cười lắm, mua lấy thọ tim mà nói tới thận.
Vì thế ý ở đâu kia đó thành á, ý ở đâu thì kia thầy khí ở trên đầu áp huyết lên cao, ý ở trên áp huyết xuống thấp, chỉ cái ý thôi, chứ mạch chỗ nặng giống nhau hết. Vì thế không phải là tôi đo tim mà tôi nói thận, tôi đang nói ý thôi. Chứ còn nếu đã đo mạch thì tây y mạch chỗ nặng giống nhau, nhưng mà thiệt sự khác nhau. Cái hỏi Việt Nam tôi với mấy anh bạn về đông y bác sĩ cái tranh cãi với nhau. Nếu mạch chỗ nào giống nhau, anh đi đo chân đo tay giống nào giống nhau, tôi nói không giống nhau. Nếu mà giống nhau thì đã không là khỏe rồi. Vì nó tự nó không giống nhau. Nghĩa là tôi nói ví dụ như một cái dòng nước này, nếu mà chúng ta học về thủy học á, thì cái lưu lượng, tức là tốc độ vận tốc chảy của một dòng sông á, thì thí dụ trung bình là bao nhiêu cây số một giờ ấy. Nhưng mà đến cái chỗ mà các cái kinh lạch á, đúng là phải cái tốc độ đó mới đúng. Nhưng là này chỗ đó tự nhiên có cục đá rớt vào, nó chặn nước không chạy được. Bây giờ anh đo đúng cái chỗ đó coi, nó có đúng cái lưu lượng nước nó chạy ở ngoài sông Cái không? Nó phải chắc chứ. Vì thế bây giờ chân người ta sưng bắt buộc cái chân này ấy, anh mới phải khác chứ. Mà mấy ông bạn không tin cứ cãi nhau với ông đo họ hoa ra nó tăng, mà mạch cũng tăng luôn, không thể nào mà mạch cũng 66 được. Thì bây giờ mới biết, chứ đâu phải lúc nào cũng giống nhau là trường hợp bình thường. Bây giờ quay là 143, đã thẳng bắt đầu làm việc rồi đó. Vì thế mà khí công này cũng là gia giảm, lúc thì ta tăng, lúc thì giảm đi xuống thận. Không phải anh phải để Tây Dương ở trên không? Hả? Thế này. Tay trái nè. Con tưởng đó là Tây Dương phải ở trên. Thì Tây Dương nè. Tây Dương ở đan điền thận, còn cái tay này ở tạng đó. Cái tay này khách ở ngoài nhà ngoài. Rồi, bây giờ quý vị lên nè. Rồi, nè quý vị lên nè. Rồi tay coi. Các bạn lên rồi hết nè. Lên rồi tay coi. Phía dưới mới đổi. Ở dưới mới đổi. Anh nghĩ cho thấy không? Bây giờ là lúc nào nhiệt độ của anh ấy cũng là 37 độ 2. Đó. Lúc nào 37 độ 2. Bây giờ nếu ông mà tập tiếp nữa lên tới 38 độ á, nghe không? Mà đầu nó nóng hược á, là bắt đầu lên cơn sốt. Thì bây giờ mặt phải dịu lại này. Đó. Tức là mặc dầu 37 độ 2 nó khác với cái 37 độ mặt không đỏ. Bây giờ 37 độ 2 nó cao hơn gì? Nhưng mặt không đỏ, đầu không nóng. Chứ mặt đỏ vẫn có nhưng mà đầu không nóng là vì ông mới đưa khí xuống mạch môn. Khí xuống mạch môn. Rồi bây giờ thận anh có vấn đề, tức là vì thế mà áp huyết của anh bây giờ vẫn là 150, 151. Rồi, này, anh nhìn coi, anh nhìn đây này, anh nhìn đây. Rồi. Thế đấy này, bây giờ mới khai này, bây giờ mới khai là bác sĩ mới khám phá là có sạc. Mà ông đã nói với tôi chưa? Ông đã nói với tôi chưa? Chưa. Thầy cái này, phá này, phá. Vì thế quý vị nhớ là đo áp huyết mà tự nhiên nó lên cao hoài mà không bao giờ xuống, mà phương pháp mà không có miền bắt buộc phải xuống 120 mà không xuống nổi, đó là sẵn. Vậy là con cũng vậy à? Thì cứ áp huyết không xuống là sẵn phải. Đó bây giờ anh áp 2. Thế bây giờ muốn tìm ra thì anh tới đây tôi tìm tranh từ trước rồi. Mình cũng là tới thử thải. Tẩy sàn rồi mà thầy, con tẩy sàn rồi. Như vậy là khí công mình hay không? Khí công mình có hay không? Mình thấy khí công mình hay không? Sáng con mật thì ra thầy. Sản thân mật thì biết liền. Tại vì thứ nhất sản thân mật á, thì mật với gan á là một cơ quan, thì lè lưỡi á phải có răng cơ ở lè ra. Đó, không có. Tại vì anh tập cái bây giờ anh tập này, anh tập sau khi anh tập mà nếu sản anh tiêu á hoặc là sản nó nhỏ á thì áp huyết nó xuống, thành tất cả là khí công hết.
anh tập xong rồi á, cái đó biết nó xuống á là bảo đảm á là thận không có vấn đề. Còn bây giờ thận có sai. Những cái của là của em cái này còn cái nắp. Bây giờ tập này. Như vậy nhắc lại ông bài này. Khi chúng ta cho thập thở mệnh môn, lúc nào mà áp huyết thấp chúng ta cho thở đan điền thần, nhưng mà trong hơi thở đó phải để cái nhiệt kế ở đan điền thần. Khi bắt đầu tập là 32 độ, tập tới mức lên 37 độ, người nóng lên, tay nóng lên, lúc nào tay nóng lên và tay xuất mồ hôi luôn, thì lúc đó chuyển khí xuống mệnh môn để chữa thận. Và khi chúng ta đưa khí từ ở đan điền thần xuống mệnh môn, trong thì thở ra, lưỡi vẫn cuốn, miệng vẫn ngậm, trong thì thở ra, thì áp huyết bắt buộc nó phải xuống 120 nếu mà trưng các thận tốt. Ngược lại, càng thở bao nhiêu mà áp huyết lại càng lên cao bấy nhiêu, không bao giờ xuống được, là thận có sẵn. Đấy là những cái kinh nghiệm, những cái kết luận của khí công. Vì thế mà vừa nói cái là mình phải biết, mình vừa thử mình phải biết. Thế nhiều người đấy, trời ơi, đường yêu thì ngọc mà sao vậy? Ông nhìn vào ông kể nó bình sợ thế mẹ. Thì ông kể nó bình tốt hay sao? Ông kể như là giống như ma só mà. Thế chưa chỉ nhân mặt thôi là biết rồi. Thế bây giờ còn mình nhớ tôi nhìn mặt được, quý vị không nhìn mặt được. Vì thế quý vị có lên mấy đâu để quý vị chứng minh cho tay biết. Chứ thiệt sự là tôi từ trước là không có máy móc gì hết. Nhưng mình nói mà mình nói lắm. Bây giờ mình tập xong, ý tại đây thì khí lên thì nhiệt lượng nó lên, nhiệt độ nó lên, thì nói đúng là phải có sách hết, máy có chứng là phải có máy. Bây giờ để dưới thận, nếu sẵn thận thì áp huyết nào bình thường, mà tập thận áp huyết nó lên cao, nó không xuống được. Đó là sẵn thận. Đó mình phải để cái máy đo. Thì cuối cùng máy đo xong nó sẵn thận gì? Mà trong khi nếu ông này không nói, tay nó ra thử, nó thấy sẵn thận. Nếu ông này không nói, hoặc là ông mới chưa biết, thì yêu cầu đi thử, thì nó cũng sẽ nói là sẵn thận thôi. Nhưng mà cái mà đó, cái hay này, hôm nay là tôi muốn chứng minh quý vị biết là áp huyết đo ở mệnh môn mà nó không xuống là sẵn thận. Thì vì thế ơn trên mới đưa công này tới đây, đưa mình tới đây để chúng ta có một bài chứng minh nói là thành tất cả là chúng ta có duyên hết. Và những cái bài học này là do ý trời hết, chứ không phải tự nhiên. Vì hôm nay tôi định nói cái vấn đề đó, thì tôi đã có một nhân chứng đến đây sẵn sàng là làm cháu ấn cụ cho tôi, thấy không? Nhưng mà cái số ông này là số được cứu. Xin hỏi thầy, trường hợp của anh Linh là không có nên kéo trên 200 cái? Không, bây giờ mới tùy, gọi là giá giảm mà, vẫn kéo, nhưng mà trông thấy, nhưng mà mặt thấy tươi chưa, cười chưa, thấy trẻ lại chưa? Trẻ rồi năm nữa rồi. Trẻ rồi. Hồi nãy mặt già quá là trông tưởng cha nào? Chứ không biết anh Minh. Hồi nãy xanh lè. Gì Hồi nãy xanh lè. Xanh lè mà thấy đây. Sắp được nhà xác rồi đấy ta. Gì em làm? Trời, thấy con ma ngồi đây này. Thấy con ma ngồi đây này, trời, thì tưởng ai? Hả? Vì hồi nãy là nửa xác ma rồi, nửa xác là ma rồi. Nhìn thấy trời ơi, chân tay cặp gì. Bây giờ là hết rồi, hết phù rồi. Thì cho con hỏi một câu, có cái người họ ngủ đó, mà xong tay tê xong rồi đi cái người ta bắt đeo cái đầu khi mà ngủ đó. Hỏi tại sao? Tại vì cái cô đó khi cô ngủ thì cô cứ gặp cái cườm tay thế này là vì cái gì vậy thầy? Chứ nó gọi là khóa lại cái động mạch, nên ta bắt đeo thẳng ra. Nhưng mà không phải nếu mà cố bác sĩ bảo nếu mà cố không đeo cái đấy đó thì mai mốt tự đi đó người ta phải mổ ra, người ta lấy một cái bác sĩ gì đó lấy cái đó ra. Nhưng mà thực sự cái đó là áp huyết của cô ấy, vậy nó phải áp huyết hết. Áp huyết bây giờ mình biết áp huyết là gì, mình phải lấy máy đo áp huyết. Có những người áp huyết cao, có những người áp huyết thấp. Dạ, cái đó là trường hợp của em. Đấy thì đấy là áp huyết đó.
một cái gì anh cũng có thì Thế đấy là áo thôi. Đấy, tức là cái này nhá, đây là đây này, tôi nói con nghe nè, trên một cái bàn tay, trên cái bàn tay này, đó, trên cái bàn tay này, đấy, trên cái bàn tay như thế này này, thay vì tấm thân nó to thế này, bây giờ tự nhiên á thiếu máu chảy tới đây, thành ra ống máu nó đang to, cái ống máu của nó đang to này, nó đang ở cái đường ống này nó đầy, tự nhiên không có máu, giống như một cái ống cao su một bơm nước, mình mở nước ra thì nó trương phình ra, mình khóa lại nó lót lại thì nó hẹp lại, nó hẹp lại, nó mất rồi, và từ từ nó hẹp quá, thế là nó tắc lại đây luôn. Nhưng mà tắc ở chỗ nào thì bắt đầu chỗ nào, và bắt đầu tự nhiên mỗi cây có nhựa sống thì nó căng như thế này, nhưng mà hết nhựa sống nó bắt đầu thì người ta chụp, người ta bảo cô bị tổn thương như thế này, cái thiệt sự mình đâu tổn thương cái này, nhưng mà vì thế quen, vì thế cái khí công nó hay lắm. Giả sử như bây giờ khi mà cô yêu đời đó nhá, có tình yêu rồi, có bồ rồi, ngực cứ lên cái cổ không cổ đã trong cái chồng đó, tự nhiên chán rồi cái bị chồng bỏ anh đi cái nào còn nếu ra ngoài á thì là căng xe bút đó rồi biết cái này cho hỏi thêm một cái, ví dụ trường hợp mà người ba cái ngón tay tê và nó hai ba lần xưa được đây, ba ngón này tê thì ngón này là phế, ngón này là phế để đường cái tâm, như vậy là nó có biếu ở ngay chỗ này, chặn ngay cái đường phế chặn, tức là trung phủ, tức là có biếu ở đây này. dạ. Nhưng mà cái biếu này là biếu đàm, nhưng mà con chắc ổng thì ổng cứ bị cái da là phế, nó bị dạ, nhưng mà không làm được, không chữa vào đây sao là phải bấm cái này cho bấm này ra. Dạ. Vì thế các bà cùng nhau dùng thuốc á là cho khí là chạy, xong rồi bấm vào đây thành tự nhiên á cái tay này á nó tê thì là cái tự nhiên nó có một cục cứng đây, còn này nó mềm. Vì thế cách chữa của mình này, thở ra đó thì nó mềm thì đè này xuống, đè xuống này đó, thì bên đây á của ông á cũng hơi bị nhá, ở bên cái này đè tay vào đây này, thở ra đó, tiếp sau cái thở đó đè xuống rồi thì bắt đầu tay á nó hết rồi, tại vì mình không thấy tay cũng không không thể đè đâu, không thể nào. Trung phủ này. Tại sao không đè vào này mà sao không đè vào đấy này, mình mới biết chứ. Đấy là bệnh nè, vừa bấm là bệnh, tức là nó phải đè từ sâu xuống. Thở ra, đó, khi người ta thở ra bấm từ sâu xuống 1 phân hoặc là 2 phân, còn thở ra cái hai đường kinh, nhưng mà mới có đường kinh phế, còn đại chiều cái đường kinh tâm nữa là còn đại chiều cũng vậy, nhưng mà tay đây là ăn thua ở cái phế, còn bây giờ mới từ phế này á đi xuống hợp cốc để nó mở cái huyệt phế đi sang đại trường là cái hợp huyệt thôi. cái hợp này, nhưng mà con như vậy là tất cả là khí công hết, có khí thì ông là cái nở ra, mà thiếu khí thì xìu xuống. mình có thể châm máu để tìm nó này nghẹt, nếu mà cái đường cái này là không có máu mà châm chế, như cô kia châm ăn thua gì, trong cái trăm cô cái máu không chảy nên đây nè, trường hợp là phải châm. Quý vị nghe nè, trên có máu nó đang to đó nè, đó, tự nhiên con cục đây này, nếu anh đè mà bị đau thôi thì cục nó chạy qua chạy nó đau thôi, nhưng mà châm một cái á, để lấy cục ra, châm là lấy nó ra, nó rớt ra thì nó không, nhưng thằng này nó teo châm cũng vô ích thôi, nó có gì chạy đâu mà châm, phải 2 cái, thành cái đông nữa là có một cái bị thực, có cái bị hư, mà tất cả phải dùng khí. Thầy những trường hợp này theo con thấy là nếu mà để chân
Nào khí trung tiêu là nó sẽ thông. Nhưng mà thông á giống như thế này. Ở đây nó có một cục đá. Nào khí trung tiêu có nghĩa là mình lấy một cái máy nhiều khí mình thổi nó không thông. Nhưng mà thông á, nhưng mà cục đá nó vẫn nặng. Đây trừ chỗ này sẽ có kêu chút xíu thôi. Chỉ bằng mình nhặt thì mình dùng ở đây xong rồi mình thông sao rồi thì nó sạch hết đâu. Đấy, thành ra có nghĩa là thông mà chỗ đó đó nó chỉ rời đi chút xíu thôi, phải lấy nó ra. Vì thế mà vẫn phải tả, vẫn phải lấy ra. Vì thế cái lấy của mình á không dùng kim, lấy của mình là bóp này, thở ra. Hoặc là ông ấy đang đưa chân lên mà lát mà ông nhồi á thì trong cái ông nhồi á thì mình để. Nhưng mà cái kinh nghiệm của con là con mình chèo cổ ngủ mà. Ở đây cái là thông thẳng, thông thẳng khí trong cổ họng. Vì thế mà cái cây á, tự nhiên á, nó không có nước, không có nhựa, nó xìu này. Thế mà có nhựa tức là khí thông, nó sẽ thẳng lên. Vậy thì đến đây mà thấy ai mặt mày ủ rũ á, là khí thiếu. Thì trong này có nhiều người khí thiếu. Ba người. Là xanh xanh. Mặt không hồng cầu. Dạ, Ý là thầy. Rồi.